Mình làm video này để tưởng nhớ một bé mèo nhỏ mà mình mới chỉ được vuốt ve vỏn vẹn 2 ngày. 2 ngày ngắn ngủi đến mức nhiều người sẽ nghĩ chẳng đủ để gắn bó. Nhưng không hiểu sao mình lại thương bé đến lạ. Bình thường khi một bé mèo hay chó mới đến với mình rồi rời đi, mình vẫn giữ được sự bình tĩnh. Vậy mà lần này nước mắt cứ tự rơi. Có lẽ vì số phận quá bất hạnh của bé, hoặc cũng có thể là vì trái tim mình ngày càng yếu mềm trước những sinh linh nhỏ bé, yếu ớt và quá đổi ngoan hiền. Video này là món quà cuối cùng mình dành cho bé như một lời tiễn biệt. Có ai đó đã lặng lẽ bỏ lại bé trước cửa nhà mình. Bé bị liệt 2 chân sau, nhỏ xíu, yếu ớt và các tiếng kêu cầu cứu. Mình giận lắm, giận người đã nhẫn tâm vứt bỏ một sinh linh như vậy. Mình từng nghĩ sẽ không nhận thêm bé mèo nào nữa vì nhà mình đã quá nhiều mèo rồi. Nhưng lương tâm không cho phép mình quay lưng. Mình nhặt bé lên và đặt vào căn nhà trống bên cạnh. Mình nghĩ đơn giản rằng bé bị thiếu canxi, chỉ cần chăm sóc là sẽ đi lại được. Có một người tốt bụng ngỏ ý muốn nhận nuôi bé. Mình mừng lắm, mừng cho tương lai bé có thể chạy nhảy trong khu vườn đầy nắng, sống một cuộc đời vui vẻ và được yêu thương. Nhưng cuộc đời không như mơ. Tối ngày thứ 2 khi mình đang đút bé ăn, mình phát hiện bụng dưới bé sưng to, da nhão và có dấu hiệu tích nước. Mình đưa bé đến gặp bác sĩ, siêu âm, chụp X-quang. Kết quả khiến mình nghẹn lại. Đây là cái cánh chợ thông thường nó sẽ song song đúng không chị? Còn cái này nó xéo vô luôn rồi. Nên chị nhìn cái bàng quang cái bóng đáy này, nó không đáy được, nên là cái bóng đáy nó phình to lên, nó choán đến mỗi ở bụng luôn rồi, nó sẽ tắc phân tắc tiểu. Cái chậu này nó sẹo như vậy thì chắc chắn mình sẽ cần phải can thiệp để cho nó có thể thẳng ra, để nó không có cản trở cái việc đi phân đi tiểu của con mèo. Nên mà con mèo nó không có khả năng tự điều khiển cái việc mà đi phân đi tiểu, mình không thể nào mà đặt cái ống thông tiểu cả đời nó được. Cái trường hợp đó thì cái chất lượng cuộc sống nó kém quá thì chị có thể cân nhắc về vấn đề đó rồi. Nhưng mà trước khi mình an tử nó thì mình có chỉnh được cái không, nếu như mình không làm được thì mình mới ấy chứ. Thì mình mới nghĩ đến vấn đề an tử. Nhưng mà bây giờ nó có 800g á bác Trang. Cái bình thường thì em làm được nhiều để coi sức nó như thế nào đã. Trước mắt bây giờ em sẽ thông tiểu trước nha. Để em giải quyết vấn đề nhiễm trùng này, vấn đề bí tiểu thứ trước đã. Sau đó thì em sẽ chỉnh lại cái này tự coi. Chỉnh bằng cách nắn. Để em thử coi như thế nào. Sau đó thì về nhà chị hạn chế. Bé có thể đã bị ai đó đạp một lực rất mạnh khiến xương chậu bên phải bị dập, gây tắc tiểu và tắc phân. Nó viêm nóng thấy quá trời. Bị dẫm lên. Em nghĩ lực mạnh lắm à. Nó sẽ lên một bên cái cánh chậu nó ấy luôn, bên trong nó sưng khổ quá. Bé bị suy dinh dưỡng trầm trọng, chỉ nặng 800g dù đã 4 tháng tuổi. Xương chậu mỏng đến mức không thể can thiệp phẫu thuật được. Sau khi truyền dịch, bác sĩ thử đặt lại ống thông tiểu nhưng vẫn không thành công. Chụp cản quang cho thấy bé bị đứt hoàn toàn đường niệu đạo. Một cuộc phẫu thuật lớn là cần thiết, nhưng bé quá nhỏ, quá yếu và xác suất thành công chỉ từ 10 đến 20%. Ngay cả khi thành công, cuộc đời bé sẽ là một bé mèo liệt sống với ống thông tiểu gắn bên ngoài, chịu đựng nỗi đau mỗi ngày. Mình mang bé về, vuốt ve và thì thầm kể cho bé nghe về nhân duyên, về số phận, về sự buông xả. Mình nói nếu con hiểu thì con chớp mắt nhé. Và bé chớp mắt. Giữa những cơn đau, bé vẫn gù khi mình chạm vào đầu, vào bụng. Dù nơi đó đau lắm. Mình hiểu từ khi chào đời bé đã thiếu thốn tình thương quá nhiều. Nghe kết quả từ bác sĩ, mình tưởng tượng đến cảnh bé từng bị bỏ đói,
Rồi vì ăn vụng mà bị đánh một cú rất mạnh khiến bé bị dập xương, đứt niệu đạo. Mình đã khóc rất nhiều khi nghĩ đến cuộc đời quá bi thảm ấy. Nhưng trong hành trình tìm lại sự sống cho bé, bé không hề đơn độc. Mình thay bé gửi lời cảm ơn đến bác sĩ Trang đã tận tình cứu chữa. Mình xin cảm ơn chú hàng xóm đã cho bé mượn tạm căn nhà bỏ trống để bé có chỗ nằm yên tĩnh. Mình xin cảm ơn chú Huy đã cho bé cái lòng ấm áp và giúp bé một phần viện phí. Mình xin cảm ơn cô Hậu và bạn của cô đã gửi thuốc bổ, giấy lót và pate cho bé. Mình xin cảm ơn cô Tiến đã niệm Phật hồi hướng cho bé. Mình chỉ mong ở kiếp sau, bé sẽ được sống trong một tình yêu thương trọn vẹn, không đói khát, không bị đánh đập, không bị bỏ rơi. Chào cô chú, con đi đây à. Con đi đến một thế giới khác, nơi không còn khổ đau và sợ hãi, nơi con được chạy nhảy dưới nắng và được yêu thương như con xứng đáng.